Chắc cắm đầu quá. Này như gì lắm. Đứt không mà thấy em đứt gì trơn rồi. Kéo luôn. Rồi giờ máy nó lúng luôn rồi, giờ anh sẽ tiến hành nói lầy quá mà. Đất này lúng quá. Nào rồi, coi lúng rồi mới xuống cái gì đến tận đó. Quá nghiêng rồi, quá nghiêng rồi. Lầy quá, chạy qua anh kia luôn rồi.
cày nữa rồi. Lúng nữa rồi. Giờ sẽ cho chạy luôn rồi. Sắp qua được không? Rồi giờ mắc quậy luôn rồi, giờ lên không được luôn. Sắp lên rồi, sắp lên rồi. Xích tăng gì mà phịch phịch phịch. Đất lún quá lún. Con đất lún cỡ này gì đó. Rồi vuột xích luôn rồi. Biết sao gắn đây. Vuột xích nè rồi. Đây vuột xích rồi. Thua luôn. Rồi. Giờ mắc lại ở đây luôn mà nó vuột xích luôn rồi. Rồi giờ em sẽ tiến hành gắn xích vô. Máy sẽ tiến hành xuống cắt luôn rồi. Hồi nãy nó bị vuột xích luôn rồi. Đất này lầy quá rồi.
quặt nó quẹo rồi. Cho máy xuống nó cắt luôn rồi. Yeah. Lúng rồi, đất này lúng quá rồi. Tiến hành cho máy nó cắt luôn rồi. Kéo chạy xuống rồi. Nó mạnh rồi. Chỗ này là chỗ mấy cắt nước sáng rồi nè. Rồi giờ sẽ chắc lúa lên. Rồi giờ em sẽ tiến hành cho máy nó cộ lên rồi. Em dám chạy nhanh rồi, sợ nó rớt lúa xuống rồi.